Xin chào anh em. Cũng lâu rồi mình không đập hộp ván trượt điện anh em ạ. Chắc phải độ hơn 2 năm rồi đấy. Hôm nay mình sẽ test một con này. Cái này là bản nâng cấp mới nhất luôn. Nó có thêm một cái tay cầm, chúng ta có thể cầm lái như này này. Là như kiểu con scooter luôn đấy. Rồi mình sẽ khui hộp ra. Đây, cái này là manual để hướng dẫn sử dụng này. Đây, nhân vật chính. À, con này nhìn phê lắm anh em ạ. Mình sẽ khui hết đồ ra đó nhá. Tay điều khiển này. Cái này để gắn cái tay cầm scooter đấy. Đó, mình sẽ gắn vào đây. Trên này. Cục sạc này. Tay cầm đây. Dây sạc. Thêm một cái bộ tốt để có thể chỉnh những cái bánh ấy, cái ốc của những cái bánh. Đây nha, trên bàn này phun bốc của nó này. Ván trượt TX. Một cái bộ tay cầm dạng scooter để gọi là scooter board này. Sạc. Cái thanh tút gọi là chữ T. Nhớ lại hướng dẫn thôi. Đây, đầu tiên là cái TX, chúng ta có thể xem qua. Mình sẽ bóc qua cái ni lông này đi. Đây cái màn hình LED hiển thị của nó. Chân sạc Type C, đời mới nhất bây giờ rồi. Nó có thể kết nối vào đó thì nó mới có thể hoạt động được chức năng ở đây. Đây, cái này là viên pin của nó. Tốc độ chạy tối đa có thể là 45 km/h và quãng đường đi được là 40 cây anh em ạ. Cái viên pin này là pin 10S3P. Nó có một cổng USB chúng ta sạc này. Sạc vô đây cũng được, hoặc là sạc trực tiếp vô cái mạch chỗ này. Đây, vào đây cũng được này. Đấy, sẽ có hai chỗ để cho chúng ta sạc. Đây, cái viên pin này là pin 42V này, sạc 42V, dung lượng là 7,8Ah. Nó 328Wh. Nó đóng bằng pin 18650 2600mAh. Wow, viên pin này nhìn cũng phê đấy anh em ạ. Hôm nào không chơi ván nữa bung cho anh em xem nhé. Đấy, ấn phát là xong. Đây anh em, cái màn hình nó sẽ hiển thị là pin của TX và pin của ván trượt luôn. Sóng này, audio, có 4 speed, tốc độ này và phanh. Đây nhá, có tốc độ bấm như này 2, 3, 4. Tốc độ 4 thì có thể mắc 45 km/h nhưng mà hình thị nó hiển thị hơn. Đấy, ở đây nó lên 51 luôn nhưng mà thực tế chắc chỉ 45 thôi. Phanh này. Đấy. Đấy, bây giờ mình sẽ lắp cái thanh này vào tay cầm thành gọi là scooter board nhá. Đây, muốn lắp cái này vô, chúng ta sẽ phải cắt cái dây nhám này ra nhé, để nó hở cái ốc ra, chúng ta mới tháo được. Rồi, bây giờ sẽ cắm cái cây này vô. Cái tay lái nữa này. Cái chỗ này nhá. Hai cái chỗ này thì chúng ta có thể gắn GoPro các thứ vô. Ui,
Yeah. Đấy, chúng ta có thể đứng thế này, tha hồ luôn. Đấy này, tiện lắm anh em ạ. Ui. Đây, nếu mà lái nó bị nhẹ quá, các bạn siết cái này chặt vô. Đây nha, cái này nó sẽ như kiểu scooter luôn, chúng ta có thể cầm ở đây, lái thế này. Đó. Nhưng mà nếu mà lại phải một tay cầm cái TX này, chúng ta lái một tay hay là gác ở đây như này à? Cầm đây. Khó nhỉ. Ở đây nha, nó sẽ có 3 nấc, 1 2 3 này. Tùy anh em chỉnh độ cao nhé. Nếu mà anh em lùn lùn thì để cái nấc dưới cùng này. Trung bình thì là đây, cao thì như mình thì để cái nấc 3 này đi cho nó dễ. Chỗ này này, và cái dưới này chúng ta sẽ gắn GoPro vào. Mình sẽ gắn thử cho anh em xem. Đấy, mình sẽ dùng hai cái khớp này, chúng ta gắn vô. Rồi em ạ, mình chạy thử đây.